Tháng 4 mà bạn còn chưa biết nên trồng rau gì, thì rất có thể bạn đang sắp bỏ lỡ một trong những thời điểm trồng rau tốt nhất trong năm đó. Nhiều người nghĩ rau thích trồng lúc nào cũng được, nhưng thật ra chỉ cần chọn đúng loại trong tháng này thôi, cây sẽ lớn nhanh hơn hẳn và thu hoạch cũng sớm hơn rất nhiều. Và trong 15 loại rau hôm nay, có vài loại cực kỳ dễ trồng, cực kỳ sai quả. Đặc biệt, loại thứ 13 rất có thể cũng là món rau mà bạn thích ăn nhất đấy. Nên nhớ xem tới cuối nha. Đây là lúc thời tiết bắt đầu thuận lợi hơn cho việc trồng rau, cây cối phát triển mạnh, mà nhiều loại rau cũng vào đúng thời điểm xuống giống rất đẹp. Nếu bạn đang muốn tận dụng khoảng sân nhỏ, vài thùng xốp, vài chiếc chậu trước nhà hay một góc ban công để trồng rau ăn dần, thì tháng 4 đúng là thời điểm rất đáng để bắt đầu. Vì từ cuối tháng 4 trở đi, nhiều loại rau sẽ lớn nhanh thấy rõ. Và nếu chăm đúng cách thì chẳng mấy chốc là có rau hái ăn liên tục. Hôm nay, cô Ba Garden sẽ chia sẻ với cả nhà 15 loại rau rất phù hợp để trồng trong tháng 4. Đây đều là những loại rau quen thuộc, dễ ăn, dễ trồng và được rất nhiều gia đình yêu thích. Có loại cho thu nhanh, có loại thu kéo dài, có loại trồng một lần là ăn được rất lâu. Bây giờ mình bắt đầu luôn nhé. 1. Cà chua. Cà chua chắc chắn là một trong những loại rau quả được nhiều người thích trồng nhất. Vừa dễ ăn, dễ chế biến, lại có rất nhiều giống để lựa chọn. Có loại quả to, có loại nhỏ như cà chua bi. Gia đình bình thường chỉ cần trồng khoảng hơn chục cây là đã đủ dùng rồi. Nếu trồng vào khoảng cuối tháng 4 thì đến tháng 7 là bắt đầu có thể thu hoạch, và cây còn cho trái kéo dài đến tận cuối tháng 9. Cà chua thích môi trường ấm, có độ ẩm vừa phải và đặc biệt là cần nắng khá nhiều. Mỗi ngày nên có ít nhất khoảng 7 tiếng nắng thì quả sẽ ngon hơn, cây cũng khỏe hơn. Khi trồng cà chua, đất nên giàu chất hữu cơ. Lúc đem cây con ra trồng, cả nhà nhớ trồng sâu hơn bình thường một chút, vì phần thân chôn dưới đất sẽ mọc thêm rễ, giúp cây cứng cáp và phát triển mạnh hơn. Và nhớ làm cọc hoặc dàn ngay từ đầu để đỡ thân cho cây về sau. 2. Dưa leo. Dưa leo là loại rất đáng trồng trong tháng 4, vì cây lớn khá nhanh, cho trái đều, mà ăn cũng rất mát. Nhưng khi trồng dưa leo, cả nhà lưu ý không nên dùng lại đất vừa mới trồng những cây cùng họ bầu bí trước đó. Khi đem cây con ra trồng, nên chọn buổi chiều mát để cây đỡ bị sốc. Trồng xong thì nên làm giàn sớm cho cây leo. Dưa leo rất hợp với phân hữu cơ hoai mục, nhất là phân gà đã ủ kỹ. Khi làm đất nên xới sâu và bón lót đầy đủ. Khi cây có khoảng 2 đến 3 lá thật thì bắt đầu bón thúc. Dưa leo nên bón theo kiểu chia nhỏ ra, bón thường xuyên nhưng không bón quá nhiều một lần. Khoảng 6 đến 8 ngày bón một lần là hợp lý. Giai đoạn ra hoa, đậu trái là lúc cây cần nhiều nước nhất, nên ngày nắng thường phải tưới mỗi ngày. Ngoài ra cũng nên bấm ngọn, tỉa cành để cây tập trung nuôi trái. 3. Cà tím. Cà tím cũng là loại rất hợp để trồng từ cuối tháng 4 sang đầu tháng 5. Đây là cây ưa nóng, chịu nhiệt khá tốt. Nhiệt độ thích hợp để phát triển là khoảng từ 20 đến 30 độ. Cà tím cần nhiều nước hơn nhiều người nghĩ, vì cây phân nhánh mạnh, lá to, thoát hơi nước nhiều, lại ra hoa ra trái khá liên tục. Vì vậy trong quá trình trồng, cần giữ cho đất đủ ẩm, nhưng cũng không để úng nước. Ngoài độ ẩm của đất, môi trường xung quanh cũng nên có độ ẩm tương đối thì cây sẽ khỏe hơn. Một điều cần nhớ là nếu đất vừa mới trồng cà chua hoặc khoai tây xong thì chưa nên trồng cà tím nay, vì những cây này có thể làm đất mất cân đối dinh dưỡng. Cây cà tím xuống sau sẽ phát triển không đẹp. 4. Ớt các loại. Ớt ngọt hay ớt xanh đều là những loại cây rất đáng trồng trong giai đoạn này. Thường có thể đem cây con ra trồng từ cuối tháng 4 đến khoảng đầu hoặc giữa tháng 5. Ớt khá dễ chăm, lại ít sâu bệnh. Đây là cây thích nắng, nên nếu có chỗ nào nhiều ánh sáng thì rất hợp để trồng. Tuy nhiên, vào mùa hè nắng quá gắt thì ớt cũng có thể bị ảnh hưởng.
nên nếu trồng gần những cây cao hơn để có bóng che nhẹ vào lúc nắng gắt thì sẽ tốt hơn. Nếu trồng trong chậu, nên chọn chậu sâu, ít nhất khoảng 25 cm. Cây con cần ánh sáng tán xạ tốt để phát triển. Ớt thường cần khoảng 2 tháng từ lúc trồng đến lúc ra hoa, đậu quả và bắt đầu cho thu hoạch. Khi trái còn non, ăn thường rất ngon, và việc hái bớt những trái lớn cũng giúp cây tiếp tục nuôi những trái sau tốt hơn. 5. Đậu que. Đậu que hay đậu cô ve là loại khá dễ trồng, lại cho quả nhiều nếu biết chăm đúng cách. Cây thích hợp với đất tơi xốp, từng canh tác sâu, thoát nước tốt, đất trung tính hoặc hơi chua một chút là đẹp. Khi cây có khoảng 5 đến 6 lá thật thì nên làm giàn cho cây leo. Khi cây cao được khoảng 50 cm, cả nhà nên bấm ngọn để cây ra thêm nhánh mới. Sau đó tiếp tục chỉnh lại những nhánh phát triển quá tao. Như vậy, cây sẽ tập trung ra hoa, đậu quả nhiều hơn. Đậu que khá chịu lạnh, nhưng lại không thích nhiệt độ quá cao. Dù là cây ngày ngắn, nhưng vẫn rất thích nơi có đủ ánh sáng. 6. Đậu bắp. Đậu bắp là loại rau vừa dễ ăn, vừa có giá trị dinh dưỡng cao. Cây này cực kỳ hợp với thời tiết nóng, nên tháng 4 trở đi là lúc rất đẹp để trồng. Trong giai đoạn cây lớn mạnh, cần tăng cường tưới nước cho cây, nhưng không được để úng. Đậu bắp phát triển nhanh lắm, nếu chăm tốt thì thu hoạch rất đều. Thậm chí, nhiều người trồng rồi sẽ thấy cây thay đổi từng ngày. Khi cây phát triển mạnh, cần tỉa bớt lá già, cành phụ không cần thiết, để cây thông thoáng hơn. Việc này giúp cây kéo dài thời gian ra hoa, tăng khả năng đậu quả. Đậu bắp cần ít nhất khoảng 6 tiếng nắng mỗi ngày, nên càng nắng, cây càng khỏe. Kể cả vào mùa hè, loại này vẫn phát triển rất tốt. 7. Củ cải. Củ cải là loại rau chịu lạnh vừa phải, rất cần ánh sáng để phát triển bộ củ đẹp. Nếu đủ nắng, cây quang hợp mạnh, phần củ sẽ lớn nhanh hơn, chắc hơn và chất lượng ăn cũng ngon hơn. Về dinh dưỡng, củ cải cần kali nhiều nhất, sau đó mới đến đạm và lân. Độ ẩm cũng ảnh hưởng khá nhiều đến chất lượng củ. Giữ ẩm tốt thì củ thường giòn và ngon hơn. Tùy từng giống mà củ cải gần như có thể trồng được ở nhiều thời điểm trong năm, nên đây cũng là một lựa chọn khá linh hoạt cho vườn nhà. 8. Cải ngồng. Cải ngồng là loại rau có thời gian sinh trưởng ngắn, dễ ăn và khá quen thuộc với nhiều gia đình. Vì bộ rễ của cây khá nông, nên trước khi trồng cần bón lót phân hữu cơ hoai mục cho đầy đủ. Cải ngồng có thể gieo trực tiếp hoặc cây con rồi đem ra trồng đều được. Sau khi cây bén rễ hồi xanh thì nên bón thúc để cây phát triển nhanh hơn. Và sau mỗi lần cắt thu hoạch cũng nên bón lại để cây tiếp tục lên lứa mới đẹp hơn. Đây là loại rau cần khá nhiều nước, nên nếu trời không mưa thì khoảng 1 tuần nên tưới một lần đẫm. Ngoài ra, cũng cần làm cỏ thường xuyên để cây không bị cạnh tranh dinh dưỡng. 9. Cải xanh. Cải xanh cũng là loại rất đáng trồng trong tháng 4. Loại rau này có thời gian sinh trưởng không quá ngắn, nhu cầu dinh dưỡng lại tương đối cao, nên đất trồng cần phải tơi xốp, thoáng khí và giữ ẩm tốt. Thích hợp nhất là đất thịt pha cát, tầng đất sâu, giàu dinh dưỡng. Trong suốt quá trình sinh trưởng, cây cần được bổ sung đầy đủ chất dinh dưỡng. Nếu thiếu, nhất là thiếu kali, cây sẽ phát triển kém, lá không đẹp. Thứ 10. Cải xoăn. Cải xoăn có thể đem trồng ngoài trời từ khoảng giữa tháng 3 đến đầu tháng 4. Vì thời gian thu hoạch khá dài nên ngay từ đầu đất phải được chuẩn bị kỹ, đặc biệt là phần phân lót, nên dùng các loại phân hữu cơ đã ủ hoai như phân gà, phân heo hay compost để bón lót. Sau khi trồng, khoảng 5 đến 7 ngày thì tưới nước một lần. Sau khoảng 15 đến 20 ngày, khi cây bắt đầu hồi xanh tốt thì tưới lại và kết hợp bón thúc. Trong quá trình trồng, cần làm cỏ thường xuyên và giữ đất luôn đủ ẩm. Khoảng 1 tháng sau trồng là bắt đầu có thể thu hoạch. Và nếu hái đều thì cây có thể cho thu kéo dài đến tận đầu mùa đông. Cải xoăn thích ánh sáng, không chịu bóng râm nhiều, nên trồng ở nơi thông thoáng, có nắng nhẹ
hoặc ánh sáng tán xạ là đẹp nhất. 11. Hẹ. Hẹ là loại rau mà nhiều gia đình rất thích, nhất là những nhà hay làm bánh, nấu canh, xào trứng hoặc làm nhân. Đây là rau sống nhiều năm, nên chỉ cần trồng một lần là có thể cắt ăn rất lâu. Một gia đình nhỏ chỉ cần trồng khoảng 1 mét vuông là dùng khá thoải mái. Hẹ có thể trồng quanh năm, nhưng mùa xuân và mùa thu vẫn là hai thời điểm đẹp nhất. Loại này thích hợp với chỗ đất màu mỡ, gần nguồn nước, và trồng bằng cách tách bụi sẽ dễ thành công hơn. Sau khi cây bén rễ sống được khoảng 7 ngày thì nên bón phân. Hẹ phát triển rất mạnh, để nhánh nhanh. Nếu không thu hoạch thường xuyên thì bụi hẹ sẽ dày lên rất nhanh, nhưng thân lại nhỏ và không mập. Vì vậy, khi trồng nên để khoảng cách vừa phải, và sau mỗi lần cắt nên bón thêm để cây tiếp tục lên lứa mới đẹp hơn. 12. Hành lá. Hành lá cũng là loại rất quen thuộc, gần như nhà nào nấu ăn cũng cần. Khi trồng hành, nên tránh dùng đất vừa mới trồng hành, hẹ, tỏi lá hay ớt trước đó. Lúc trồng, nên rạch rãnh sâu, cắm cây hơi nông và bón lót phân hữu cơ đầy đủ ở dưới rãnh. Sau khi trồng thì cần tưới nước kịp thời, vun gốc và bón thúc để cây phát triển mạnh. Ngoài kỹ thuật trồng thì một điều rất quan trọng là chọn giống hành hợp với khẩu vị của gia đình. Vì có loại thơm hơn, có loại cay hơn, có loại thân mập, có loại lá xanh đẹp. 13. Rau mùi. Đúng như lúc đầu mình gợi ý, loại thứ 13 này rất có thể là món rau mà nhiều người cực kỳ thích ăn. Đó chính là rau mùi. Dù chỉ là một loại rau gia vị thôi, nhưng thiếu nó trong nhiều món ăn là thấy thiếu hẳn mùi vị. Rau mùi có thể gieo trong mùa xuân, mùa hè và mùa thu. Thực ra loại này khá dễ trồng. Mẹo nhỏ là trước khi gieo nên vò hoặc đập nhẹ cho vỏ hạt tách ra thì hạt sẽ nảy mầm dễ hơn. Khi cây cao khoảng 10 cm, cứ 1 đến 2 tuần cả nhà có thể tưới hoặc phun thêm nước phân hữu cơ đã ủ hoai. Rau mùi thích thời tiết mát, khoảng 20 độ là cây lớn rất nhanh. Khi cây cao khoảng 15 cm là có thể bắt đầu thu hoạch. Có thể nhổ cả cây hoặc chỉ hái bớt lá lớn bên ngoài để phần non ở giữa tiếp tục phát triển. Và nhớ là sau mỗi lần thu hoạch nên bón nhẹ thêm cho cây. 14. Xà lách thân. Xà lách thân, hay còn gọi là rau diếp cọng, là loại rau khá hợp để trồng trong tháng 4. Cây thích đất màu mỡ, thoáng khí, có hệ thống thoát nước và tưới tiêu tốt. Loại này khá nhạy với độ chua kiềm của đất, nên nếu đất quá chua hoặc quá bí thì cây thường không phát triển đẹp. Vì bộ rễ khá nông và khả năng hút dinh dưỡng không quá mạnh, nên đất cát pha là lựa chọn khá phù hợp. 15. Cần tây. Cần tây vụ xuân thường được đem trồng từ cuối tháng 3 đến cuối tháng 4. Đây là loại rau ưa mát, chịu lạnh vừa phải, phát triển tốt trong điều kiện khí hậu mát và ngày ngắn. Nhiệt độ đất đẹp nhất là khoảng từ 15 đến 23 độ. Ban đêm, nếu giữ được trên 5 độ thì cây sẽ phát triển ổn định. Cần tây không quá đòi hỏi nắng gắt, thậm chí còn khá chịu bóng. Điều này làm cho loại rau này khá hợp với những góc vườn có nắng vừa phải. Vì là cây rễ nông nên cần tây thích ẩm, nhưng lại sợ bị khô. Nếu thiếu nước, cây sẽ lớn chậm và chất lượng giảm. Sau khi cấy cây hồi xanh, nên hạn chế tưới quá nhiều một chút để cây tập trung phát triển bộ rễ. Nhưng đến giai đoạn phát triển mạnh thì phải giữ ẩm đất ổn định. Trong suốt quá trình sinh trưởng, cần tây cần được bón phân đầy đủ. Trong đó, phân đạm khá quan trọng. Ngoài 15 loại vừa chia sẻ, trong tháng 4 còn có rất nhiều loại rau khác cũng rất đáng trồng. Nhìn chung, tháng 4 là một trong những thời điểm rất đẹp để bắt đầu trồng rau. Có nhiều loại trồng quanh năm được, nhưng nếu xuống giống đúng vào lúc này thì cây thường khỏe hơn, lớn nhanh hơn và cũng sớm cho thu hoạch hơn. Nếu cả nhà đang định trồng rau mà chưa biết bắt đầu từ đâu, thì có thể chọn vài loại dễ trồng trước khi đã có kinh nghiệm hơn rồi. Mình mở rộng dần ra thêm nhiều loại khác cũng rất vui. Hôm nay,
Cô Ba Garden chia sẻ đến đây thôi. Nếu cả nhà thích loại rau nào nhất trong danh sách này, hoặc tháng 4 này đang chuẩn bị trồng lại nào, nhớ để lại bình luận chia sẻ cùng mình nha. Cảm ơn cả nhà đã xem hết video hôm nay. Nếu thấy cách làm này hữu ích, nhớ đăng ký tên Cô Ba Garden nha, để mình có động lực chia sẻ thêm nhiều mẹo trồng cây, chăm vườn dễ làm, tiết kiệm và phù hợp với điều kiện ở Việt Nam. Chúc cả nhà có một khu vườn xanh tốt. Mình gặp lại ở video sau.